Teng teng. Chào anh. Chào mừng em đến với một cái không gian rất là đẹp. Qua đây chơi lên. Hai người bạn này còn đóng một cái vai trò rất là lớn trong sự nghiệp của Khánh. Đó là hai bạn luôn xuất hiện mỗi khi Khánh cần. Mỗi khi Khánh có những bộ sưu tập để tri ân khách hàng thì hai bạn là hai người mẫu cho cái tinh thần sưu tập của Khánh và luôn giúp Khánh tỏa sáng trên sân khấu và runway một cách rực rỡ nhất. Chào tất cả mọi người, hôm nay Khánh lại có một cái dịp rất là đặc biệt để cùng mọi người có thể nói là tâm tình. Và tập này rất là ý nghĩa với Khánh, tại vì Khánh được chia sẻ rất là nhiều kỷ niệm cùng với lại hai người em trong nghề. Và đặc biệt nếu ai đã theo dõi Khánh thời gian qua thì sẽ biết được Khánh sẽ không có ngày hôm nay, không có những thành công rực rỡ, những thước hình cũng như là những kỷ niệm đẹp trên sàn sân khấu nếu thiếu đi hai người em này. Xin giới thiệu Lan Khuê và Minh Tú. Chào anh Khánh. Đầu tiên là em với Tú cũng phải cảm ơn anh là nhờ có cái tập podcast này á, hai tụi em có cơ hội được đi tham quan phòng tranh. Phòng tranh ngày hôm nay rất là đẹp và rất là ấn tượng với tụi em. Bản thân em thì là một người cũng không có quá am hiểu về tranh ảnh, tại vì em cũng chưa có nhiều cơ hội để mà va chạm. Nhưng mà khi mà đến đây thì cảm thấy một cái năng lượng, một cái không gian nó cũng mở ra cho mình một cái gì đó mới và mình cũng cảm thấy thích thú. Và cảm ơn anh cái cơ hội này. Thì anh rất là vui vì ba tụi mình lại có mặt ngày hôm nay sau cái show 10 năm. Rất là khó để có được tất cả những cái hào quang của tụi em ở trên cùng một sân khấu. Và anh cũng rất là tự hào vì cái năm đó anh làm được. Và năm nay 5 năm rồi tụi mình mới có dịp. Anh ít khi nào hoạt động showbiz lắm. Thành ra năm nay là cái kỷ niệm 15 năm của anh, thì là anh muốn có một cái kỷ niệm đẹp với hai em nữa. Không biết là 5 năm qua tụi em có gì khác không? Em nghe 5 năm trước là chưa có chồng. Chưa có chồng. 5 năm trước em chưa có con. Em chưa có con. 5 năm nay là em có một đứa con 5 tuổi. Bà này có chồng, chuẩn bị có con. Có chồng nghe có vẻ khủng hoảng hơn, thì bây giờ cho nghe là trong cái cuộc sống của em có gì thay đổi? Sau khi lập gia đình, tất nhiên có rất là nhiều thay đổi. Cái nhân sinh quan, cái sự mong muốn trong cuộc sống của em cũng thay đổi. Em sẽ hiểu hơn về việc là có những lúc trong cuộc sống mình sẽ phải sống chậm lại để mà mình dành thời gian nhiều hơn cho cái gia đình nhỏ của mình. Cái điều mà ngày xưa khi mà em một thời gian tự nhiên Khuê ngừng lại, lúc đó em cũng có hơi hoang mang nha, kiểu như là hai người sẽ đi song song với nhau, kiểu như là cạnh tranh nhau lành mạnh. Để xong tự nhiên mình quay qua mình thấy ủa sao bả đây đâu mất tiêu rồi ta, sao bả chọn ngừng lại mà để vun đắp cho cái gia đình nhỏ của bả. Thì lúc đó mình cũng hiểu, bây giờ em sẽ hiểu cái cảm giác đó là lúc đó bà khỏe quá. Mỗi người sẽ có một cái thời điểm phù hợp, và em nghĩ thời điểm hiện tại của em là em đang chọn vun đắp cho gia đình của em nhiều hơn. Nhưng mà em vun đắp là em có diễn được không? Vẫn diễn được ạ. Còn Khuê, chắc anh nghĩ có một cái thiên thần bé nhỏ thì nó cũng đem lại rất là nhiều cái thay đổi trong cuộc sống chứ. Đối với em thì em là một người khá là dễ thích nghi với hoàn cảnh. Hoàn cảnh nào thì mình cũng nhanh chóng mình có thể thích nghi được. Từ giai đoạn độc thân chuyển qua giai đoạn kết hôn, em cảm thấy là mình cũng thích nghi nhanh. Nhưng mà đúng là cái giai đoạn bắt đầu có con á, thời gian ban đầu mình cũng có một sự suy nghĩ là nếu mà có con như vậy thì cuộc sống của mình sẽ như thế nào ta. Bỗng nhiên mình nhìn lại là giai đoạn này mình đang chậm lại. Rõ ràng là mình chững lại hơn so với lại bạn bè của mình rất là nhiều. Trong khi nhìn xung quanh thấy mọi người càng ngày càng đẹp hơn, mọi người có những bước phát triển hơn trong công việc. Còn mình thì vẫn đang ở đây. Nhưng mà em là một người thích nghi nhanh, mình cũng nhanh chóng, mình bắt nhịp kịp với lại cái sự thay đổi mới. Thì mình sẽ nghĩ rằng mình cũng đang có một cái sự phát triển. Mình có một cái sự phát triển mà mình cảm thấy là nó có phần rất là quan trọng, bởi vì mình sẽ phải mang một cái trách nhiệm mới, cái thiên chức mới. Đúng rồi, không chỉ là trách nhiệm với chính cái cuộc sống của mình mà mình sẽ còn phải có trách nhiệm và có sự lo lắng cho một con người mới đang được hình thành. Thì mình thấy là mình cũng có cái sự phát triển của sự đi lên, chỉ là nó đi một cái hướng khác.
Em cũng có một khoảng thời gian là cũng khoảng 2 năm, 2 đến 3 năm, chứ 3 năm là hầu như là mình cũng không tham gia các hoạt động giải trí. Bởi vì mình phải dành thời gian để mình chăm sóc cho con mình nè, rồi mình cũng phải lấy lại được cái vóc dáng cũng như là lấy lại được cái tinh thần của mình, giống như cái thời mình trước khi mình có con. Và sau khi mà mọi thứ nó bắt đầu ổn định thì mình bắt đầu làm quen lại với những cái hoạt động showbiz. Em được một cái là em rất là dễ thích nghi nhanh với mỗi hoàn cảnh, mỗi một sự thay đổi nào đó mình cũng sẽ tìm cách làm sao để mà mình có thể tồn tại được trong cái môi trường mới. Hai em rất là giỏi ha, hai em làm được hai chuyện mà anh chưa làm được. Đó là có gia đình và có con. Và đều là mơ ước của anh hết. Nhưng mà rõ ràng thấy vậy mới biết được không phải ước được là làm được. Có những chuyện nó nằm ngoài tầm tay thì nó thuộc về duyên rồi. Mà khi nói về duyên á thì rõ ràng anh em mình từ trẻ đến giờ tất cả các sự hợp tác đều là duyên hết. Khuê nhớ ngay cả cái lúc mà Khuê đến gặp anh á để nói anh ơi, anh với em mình cùng nhau chiến để em đi thi. Ngay lúc đó, trước đó anh em mình cũng không phải là quá sức là thân, mặc đồ của nhau hàng ngày nữa. Nhưng mà tự nhiên tới cái giờ phút đó em chọn anh, em cho anh một cái cơ hội, có thể nói là cái uy tín trong nghề của anh nó tăng lên một phần rất là nhiều là nhờ cái cơ hội đó của em đi thi. Em còn nhớ cái lúc mà em qua Thủ Đô á, khi mà em mặc cái Cúc bộ này nhiều khi khóc nha, cái bộ trang phục này mà mình cầm mình nhâm nhi chút đi cho nó vui. trở lại với câu chuyện là về cái lần hợp tác đầu tiên của em với anh đó, thì em nhớ cái hôm mà em qua Thủ Đô, khi mà mặc cái bộ trang phục mà màu bạc đến cái bộ thứ hai, cái bộ mà ombre á. Đúng rồi. Khi mà mặc bộ đó em nhớ là em có nói với anh, em có một cái linh cảm là bộ này sẽ là bộ rồi, em nói đạt rồi giải. Bởi vì em thấy nó rất là đặc biệt trong cái cách xử lý màu sắc, xử lý chất liệu, và em tin rằng cái bộ này sẽ đạt được một cái gì đó ở trong cuộc thi này. Thì và cuối cùng rõ ràng nó đem đến danh hiệu là World Designer. Yeah. Hên lắm em. Hoàn toàn mình phải nói cho rất là nhiều khán giả, anh nghĩ là cũng chưa chắc là biết nhiều về thời trang, chăm chú nhiều về thời trang ở cái thời kỳ đó. Theo anh được biết á, là cái giải nhà thiết kế cái thời gian đó gần như là không có trực tiếp TV. Yeah. Tự nhiên đến cái cuộc thi của Khuê thi tại cái đất nước đó, tự nhiên cái giải thưởng cho nhà thiết kế là cái giải thưởng đầu tiên mở màn chương trình mà trực tiếp lên luôn. Thành ra thiên thời địa lợi nhân hòa. Nhưng mà nói đi thì nói lại, cái danh dự đó 99% đó là em trao tặng cho anh. Tại vì nếu không có cái cô gái này, không có cái đại diện Việt Nam đó, thì chắc chắn Lý Quý Khánh cũng không bao giờ đạt được cái giải đó. Thì nhân hôm nay có mặt rất là nhiều người, có mặt Tú, người em rất là thân của em và của anh, một người bạn của em và của anh luôn. Anh cũng gửi lời cảm ơn chân thành đến Khuê đã tin yêu anh trong cái khoảng thời gian đó, cho anh cái cơ hội đó. Bản thân em cũng phải rất là cảm ơn anh. Nếu mà không có cái sự hỗ trợ của anh đây thì là số biết ơn. đó, thì sẽ khó mà em có thể tỏa sáng được trên sân khấu của một cuộc thi. Em vẫn còn nhớ như in là cái cảm giác mà khi mà mình thử cái bộ trang phục đó ngày đầu tiên, và đến cái khoảnh khắc mà mình sải bước trên sân khấu với những cái thiết kế đó, nó sẽ làm cho em tăng thêm rất là nhiều cái sự tự tin, cũng như là cái sức mạnh để mình có thể đi đến cuối cái chặng đường tại cuộc thi. Cảm ơn Khuê rất là nhiều. Còn Tú với anh thì nói về những kỷ niệm trong nghề thì thật sự là không có nhiều. Tại vì anh rất ít khi nào diễn thời trang. Mà mỗi lần diễn thì đa số anh lại bị trúng những cái show mà Tú đã nhận lời diễn trước cho những nhà thiết kế trước. Nhưng anh cực kỳ cảm kích là bất kỳ lúc nào Tú rảnh, Tú chưa bao giờ có một cái mảnh mai nào, suy nghĩ một cái khắc nào mà từ chối anh. Khi anh gọi Tú, anh luôn luôn cảm giác rằng là yên tâm, nếu cô gái này rảnh, cô gái sẽ hết lòng yêu thương mình. Thì đó là cái cảm xúc mà không phải ai mình gọi cũng được. Tại vì mặc dù mình có tiếng trong nghề đi, nhưng mà có những cuộc gọi là mình hồi hộp lắm em. Mình không biết là mình gọi cái này là mình sẽ được hay là không, hay là mình phải nói sao cho hài lòng, hoặc là nếu mà không nhận lời thì sau cái cuộc gọi này nó sẽ là cái gì. Nhưng mà riêng Tú thì anh luôn luôn anh cảm thấy an tâm, là vì biết Tú không có xào xạo với anh bao giờ đó. Đó là cái đức tính anh cực kỳ yêu quý ở cô gái này, là cổ rất thẳng. Thì hai anh em gắn bó chặt chẽ nhất là trong cái cuộc mình đi
làm cho một cái thương hiệu ở Singapore, thì hai anh em mới có thực sự cái khoảng thời gian ngồi xuống tâm sự, nói chuyện, đi chơi. Tại vì người ta nói, ông bà mình hay nói, muốn biết được một người bạn mà có thể chơi được hay không là dắt cái người đi du lịch. Đi du lịch lộ hết em ơi, mà nếu mà không hợp là nó không hợp. Thì sau khi cái chuyến đi đó mới thấy tiếc quá, từ xưa giờ mình không có giao lưu một cách mặn mà hơn với cô gái này. Tại cổ quá mặn mà quá vui, mà rất là tình cảm. Cho nên anh mới hiểu được cái tình bạn của tụi em vì sao tới ngày hôm nay nó cũng không có bị tan vỡ. Là vì cá nhân của hai em quá tuyệt vời. Em nghĩ là nãy anh có nói một chữ là duyên phận á. Nó sẽ đến đúng một cái duyên. Nhiều khi ngày xưa anh biết em thì lại không thân được. Tại vì cái tính của em khi còn trẻ thì hơi bốc đồng, Anh hơi nghĩ cái nóng tính nảy, anh cũng y chang vậy đó em. hơi thẳng thắn. Nên là cũng đã từng có chuyện với Khuê. Thì cũng bởi vì cái tính đó của mình. Chỉ là khi bắt đầu mình lớn lên thì mình sẽ nhìn nhận được những cái khuyết điểm đó của mình là mình cũng Số trăn trối. không, em đã trăn trối và sám hối về cái việc đó rồi. Nên là em nghĩ là có duyên gặp anh hoặc là bất kỳ một người nào trong cuộc sống của em thì em sẽ cố gắng tử tế nhất trong khả năng của mình. Hoặc bất kỳ công việc gì đến thì em luôn có một cái suy nghĩ rằng là cái nghề của em á, nó không có một cái tuổi thọ dài. Thì nếu mình còn cơ hội thì mình sẽ cố gắng hết sức. Có thể ở thời điểm này mình làm một cái gì đó cho người khác, nhưng biết đâu được trong tương lai cũng sẽ có lúc mình sẽ cần nhờ sự giúp đỡ của người khác để dành cho mình. Biết đâu được sau này em sẽ có dự án gì đó và em cần anh hỗ trợ em về trang phục chẳng hạn. Anh hỗ trợ được nhiều thứ khác ngoài trang phục lắm. Em cần gì em cứ gọi anh. Hiện tại thì em cũng sống an yên trong cuộc sống của em rồi. Anh rất là vui. Em chỉ cần những cái anh có thể bớt thong trầm được không ạ? Tại vì em vẫn nhớ Nó khác bên ngoài quá. em vẫn nhớ những tiếng cười và những cái giỡn hớt của mình ở ngoài đời hơn. Thì nãy giờ tao không có trầm. Mà phải thông báo cho mọi người biết nha, cô gái này rất là tốt tính ở chỗ đám cưới của cô gái á, là Khánh đang kẹt ở nước ngoài. Định hỏi đó. Khánh không đi được, nhưng mà ngày hôm nay Khánh mời thì với một cái người bình thường thôi, họ cũng có quyền từ chối. Tại vì fair thôi, công bằng thôi. Bạn không thực sự bạn đầu tư vào cái tình cảm này thì tại sao bạn phải trông đợi cái sự đầu tư của tôi? Không, nhưng mà Tú không phải vậy. Không, cái này em nghĩ rằng là nhiều khi anh cũng đừng nên nghĩ nhiều quá. Không phải là ai cũng sẽ có một cái suy nghĩ giống như vậy. Thật ra cái việc mà giống như việc mà em viết sai tên anh á, anh phân trần phanh phui trên mạng xã hội. Cái đó là anh giỡn. Em biết rồi, lúc mà em nhắn tin cho anh thì đó cũng là một cái sơ suất của em. Ý của em ở đây rằng là tính của anh em mình nó có thể khi có một cái chuyện gì đó tụi mình sẽ nói ra liền, nhưng mà không có để bụng. Đúng rồi. Hồi nãy giờ anh hỏi em với Khuê, bây giờ em muốn hỏi anh là vậy thì nhìn lại 5 năm của anh cảm thấy anh đã thay đổi những cái gì? 5 năm qua à? Anh phải khai thiệt với Khuê với Tú, năm qua anh mất nhiều hơn được. Anh mất nhiều mối quan hệ, anh mất nhiều tiền, anh mất rất nhiều thứ, anh mất đi rất là nhiều cơ hội. Thậm chí anh xém mất mẹ nữa. Thì thành ra chính nhờ những cái mất đó, nó làm một con người ngủ quên trong chiến thắng từ rất lâu, thức tỉnh. Và anh thấy anh trưởng thành ra nhiều lắm. Anh được đời dạy anh rất là nhiều. Mình đang trong cái giai đoạn đó, mình không có thấy được cái gì hết đó. Bây giờ mình nghĩ lại mình thấy có nhiều lúc mình kỳ thiệt. Mình không phải trăn trối hay mình không phải mình thú tội trước bình minh gì hết. Nhưng mà công nhận đúng là cái số ông bà mình nói mà, mình phải trải qua đau thương, mình phải vấp ngã rồi mình mới biết được là mình sai cái gì. Mình có rất là nhiều cái thiếu sót mà mình luôn luôn mình đòi hỏi người ta không à. Nói tại sao cái người này không tốt với mình, sao cái người này đi ngang liếc mình, sao cái người này xấu với mình hỏi không à. Mà mình quên cái quan trọng nhất là mình hỏi chính mình, thay đổi cách tích cực. Nhưng mà cũng cái gì nó cũng có cái giá của nó. Mình nhận ra hơi trễ, thành ra mình mất đi một số những cái nó hơi giá trị. Thôi tạ ơn trời đất còn được ngồi đây, còn được gặp hai em, còn định làm một cái kỷ niệm nữa thì ít ra là cũng còn thấy ổn rồi. Thì thật ra có một cái câu em rất là muốn hỏi anh đó là làm cách nào để anh có thể duy trì được cái đam mê cũng như là cái nguồn cảm hứng sáng tạo. Bởi vì em cũng vẫn luôn theo dõi Facebook của anh mà, mặc dù anh ít tham gia các hoạt động showbiz, nhưng mà những cái bộ trang phục mà anh thiết kế dành cho các nghệ sĩ á, nó luôn có một cái gì đó nó có sự mới mẻ. Thì ví dụ như cái công việc làm người mẫu của em với Tú đi, là mình sẽ là trình diễn với bộ trang phục, còn công việc của anh là thực sự là sẽ sáng tạo ra một cái vật phẩm cụ thể. Nên em cũng luôn rất là thắc mắc anh lấy cái nguồn cảm hứng từ đâu.
rồi anh nuôi dưỡng nó như thế nào? Anh rất là cảm ơn Khuê một câu hỏi vô chủ đề chứ không là anh sẽ đi nói ra ngoài chủ đề. Sự thật, số hài vậy. nếu mà không có Khuê thì anh sẽ nói lan man mà tâm sự đời tư thôi mà nó không có vô cái chủ đề. Thì rõ ràng cái lửa nghề rất là quan trọng chứ. Không biết hai em sao nha, chứ anh á, trên cái đoạn đường làm nghề năm nay năm thứ 15 thì đã rất nhiều lần anh muốn bỏ nghề rồi. Mình thất vọng về bản thân mình làm chưa đủ tốt. Rồi mình thấy nếu mà mình không làm nghề này mà mình quay về mình làm cho gia đình mình thì chắc mình cũng tốt. Mà nếu mình tiếp tục thì mình còn duy trì được những cái mà mình đã tạo ra hay không? Mình đã từng có được những cái thành tựu như vậy, những cái thương hiệu nó yêu thích mình như vậy, được những người nghệ sĩ yêu thích như vậy, rồi càng ngày những người nghệ sĩ đó lại chọn những nhà thiết kế khác, ví dụ vậy đi, thì mình cũng có những cái chột bụng, chạnh lòng. Nhưng mà chính những cái lần đó mình mới thật sự mình hỏi vô cái người Lý Quý Khánh bên trong mình á, là bạn có thật sự thích cái nghề bạn đang làm hay không? Và cái anh trả lời cái câu hỏi của Khuê, cái chìa khóa chính mà để mở ra cái lò sưởi mà để đốt lửa, đó là khi mình thật sự yêu thích một cái gì đó, mình thật sự chân thành với cái sở thích đó, thì chính cái sự chân thành và sự thật đó nó là một cái hột quẹt để nó đốt cái ngọn lửa của mình, nó cháy hoài. Và nói về nguồn cảm hứng thì anh nghĩ anh là một nghệ sĩ, một người làm nghề khá là may mắn. Thì nếu mà người hỏi cái nguồn cảm hứng từ đâu ra thì chắc chắn nó từ tất cả mọi thứ xung quanh. Từ hai em, từ cái cây, từ bức tranh, từ những cái ly rượu mình uống, rồi từ những bản nhạc mình nghe. Nó vô chừng lắm. Mình may mắn là mình có được học bài bản. Thành ra khi cảm xúc nó tới bất chợt như vậy, mình sẽ ghi xuống nó bằng những bản vẽ. Rồi từ những bản vẽ thì mình bắt đầu mình làm tiếp. Nhưng mà cũng may là còn có khách đó. Chứ mà nếu không có khách là mình cứ vẽ hoài mà không sản xuất ra là cũng ứ hự đó. Nhưng mà em thấy là trong tất cả những cái thứ anh làm á, nó đều có cái chất nghệ thuật á. Cũng có những người ví dụ như em đi, em cũng kinh doanh hay là làm cái nọ cái kia, nhưng mà em không cảm nhận được cái chất nghệ sĩ hay là nghệ thuật của em. Nghĩa là em thấy nó không, em chỉ cảm thấy là nó rất là kiểu nó 1+1=2. Nhưng mà trong những cái thứ mà anh làm, kể cả anh kinh doanh nhà hàng nè, rồi kể cả khi mà anh cắm một cái bình hoa, kể cả cái góc máy mà anh chụp một cái chụp ở trong khung cảnh ở trong nhà của anh sau khi mà anh cắm xong một cái bình hoa, em vẫn thấy có cái chất nghệ thuật ở trong đó, cái chất nghệ sĩ ở trong đó. Thì em nghĩ cái chính là chắc là từ trong máu anh rồi, cái chất nghệ sĩ nó đã từ trong máu rồi. Em biết sao em nói vậy không? Anh nói xong rồi anh cho Tú nói, chứ không Tú tự nhiên bị lặng thầm một tình yêu. Rõ ràng á là tại vì anh được cái chức danh là nhà thiết kế, thành ra cái đó nó cũng là một cái hữu hình, nó như một cái bằng chứng nhận cho mọi người như tụi em thấy anh làm cái gì cũng có nghệ thuật. Nghe nhà thiết kế là mình liên tưởng tới cái chuyện có nghệ thuật, mà thật sự không phải vậy. Ngay cả em nè, em chọn cái layout make up, em chọn cái layout tóc, em chọn cái bộ đồ trang phục ngày hôm nay em đi gặp anh, thấy rõ ràng em là người có chất nghệ sĩ. Tú chọn make up, Tú chọn bộ trang phục, cách Tú đang ngồi tính chất của một bà nội trợ. Không, cái đó là nghệ thuật. Tất cả tụi em là nghệ thuật, mà mỗi một người nghệ sĩ sẽ chọn cái cách mình lấn sân vô cái nghệ thuật nó khác nhau hoàn toàn. Tụi em đang thể hiện tụi em là những tác phẩm di động, em đâu cần cắm bông, em làm đẹp cho chính em là tác phẩm. Thành ra tại vì mình chưa có đặt tên những cái công việc của tụi em hàng ngày thôi. Ngay cả tụi em làm mẹ làm vợ, nó cũng là một nghệ thuật. Anh làm đâu có được đâu. Cái nghệ thuật nó khó nha anh nha. Anh thấy khó lắm. Nó đòi hỏi sức khỏe, nó đòi hỏi dẻo dai, nó đòi hỏi sự kiên nhẫn, kiên trì, hy sinh, bất khuất, nó đủ thứ hết. Bất khuất luôn. Anh thấy là tụi em giỏi hơn anh rất là nhiều. Nhưng mà mỗi người sẽ có một cái thế mạnh. Anh là đứng sau sân khấu, anh làm đẹp cho tụi em. Còn tụi em là trên sân khấu và làm tăng thêm uy tín cho anh. Trên cái cuộc sống này mỗi người có một chức vụ, mình làm đúng cái chức vụ của mình là được rồi. Nhưng mà rất là cảm ơn Khuê, vì Khuê nói như vậy là biết là Khuê theo dõi Facebook anh rất là thường xuyên. Anh rất là thích cắm bông. Đôi khi người ta bị ám ảnh nó luôn, tại vì anh post quá nhiều. Khi mà anh mới xuất phát điểm làm nhà thiết kế thì cũng sẽ có rất là nhiều những cái bình luận trái chiều nói rằng là anh do cái xuất phát điểm của anh quá tốt cho nên anh làm cái gì nó cũng dễ dàng. Nó cũng nói chung là... Khoan, người ta nói vậy nhưng em có nghĩ vậy không? Quan trọng nhất em hả? là em nghĩ sao? Em thì... Người ta thì vô vàng nó trừu tượng của em. Em thì nghĩ anh có tài. Tại vì nó cảm động. Có một xuất phát điểm tốt, nó là một cái điều tốt, nhưng mà người ta nói vượt khó nó sướng hơn là vượt sướng.
anh là một sướng tại vì khi mà mình có một cái background tốt, một xuất phát điểm tốt thì người ta sẽ luôn vịnh vào cái điều đó, mà sẽ không có công nhận quá nhiều bằng những cái nỗ lực mà mình đã làm. Ví dụ khi mà anh làm một bộ thiết kế, Ok anh, quá, tự hỏi thì trả lời cũng được. Anh được đi du lịch thì cái nhiều người nói là tại vì anh kiếm được nguồn sáng tạo là bởi vì anh có nhiều tiền, anh được đi du lịch nhiều nơi, anh được thấy nhiều thứ. Còn những người mà ví dụ như người ta không có đủ điều kiện kinh tế thì người ta không làm được kiểu vậy. Thì khi mà anh nhận những cái lời bình luận đó thì anh sẽ cảm thấy như thế nào? Đầu tiên mình phải nói về cái cảm xúc của mình khi mình nhận những bình luận đó. Cách đây 10 năm, một cái khoảng thời gian mà anh vừa mới thành công nhất á, là sau 5 năm anh làm nghề, những cái comment, những cái ý kiến của mọi người rằng là anh là một người dùng tiền để mua danh. Mình nói rõ luôn, cũng chả có gì phải giấu giếm cái chuyện này. Thứ nhất, hôm nay anh cũng khai với hai em luôn, lúc đó anh không có tiền. Gia đình mình là một gia đình căn bản, gia đình tốt, gia đình cho anh rất là nhiều. Cái tài sản ở đây là cái tài sản về mối quan hệ, về cái nền tảng giáo dục. Gia đình anh cho anh học rất là nhiều lĩnh vực khác nhau để hình thành Lý Quý Khánh ngày hôm nay là có. Đối với anh đó là tài sản. Anh dám hứa luôn á, là cái lúc đó là cái lúc anh không có nhiều tiền. Có bao nhiêu tiền là anh đầu tư hết vô cái công việc. Khi mình nghe như vậy mình rất là tổn thương. Mình tổn thương vì một đứa trẻ lúc đó lần đầu tiên biết kiếm tiền mà mình lại có một cái thành công nho nhỏ. Mà em biết đứa trẻ thì người ta cần được công nhận lắm. Thành ra những cái mà người ta ngầm nghĩ về anh chưa chắc đúng nữa, mà nó ác luôn những cái mà anh cố gắng. Thì anh buồn một thời gian dài lắm. Nhưng mà sau một vài năm mà vì mình thấy mình làm mỗi ngày nó không có cái mục đích, rồi mình thấy đi không đến đâu, rồi ra với những cái người đang thành công giống như mình lại bị thiếu tự tin. Tại vì chính những người thành công đó họ nhìn vô mình, họ cũng nghĩ nhiều khi cũng giống mấy cái người ở ngoài luôn. Và sau đó anh thấy không có lý do gì mà mình phải quan tâm nữa. Tại vì thật sự mình phải nghĩ mình làm cho ai? Mình làm cho cha cho mẹ mình hãnh diện vì sinh ra mình làm cho mình nuôi sống cuộc sống của mình làm vì mình đam mê, mình thích nó quá, đâu có ai ép mình làm đâu. Thì rõ ràng mình làm để mình phục vụ hoàn toàn cho mục đích cá nhân, thì mình sẽ không bao giờ mình yêu cầu tập thể phải chấp nhận mình được. Mình phải please, tức là mình phải làm vui chính cái cá nhân mình trước. Từ từ anh hiểu được cái đó nó rõ hơn. Thành ra anh làm tốt về cái mặt điều khiển cảm xúc của anh hơn. Hồi xưa anh dễ lên cơn lắm. Mỗi lần đọc báo là anh mất ngủ luôn. Anh hét trong nhà, anh làm đủ trò hết em. Rồi anh có những cái cục xúc với là những cái người xung quanh, là mình luôn mình bị đi Nga, mình bị hoài nghi, mình bị đa nghi. Giờ mình còn đi Nga không? Tại vé máy bay cũng đang rẻ. Còn đi không? Một trong những nước thích nhất ở châu Âu là đi Nga. mình bị cho người ta một cái cảm giác là người ta rất khó gần mình. Anh luôn đề phòng. Thành ra một cái khoảng thời gian dài nó khá là toxic. Anh thấy cái sự nỗ lực của anh nó rất là nhiều. Nếu tụi em để ý á, tụi em sẽ thấy anh là một người hoạt động rất là đa ngành nghề. Một phần lớn nha, cái lúc đó là vì cái trauma, tức là cái đứa bé bên trong của anh nó sợ người ta không công nhận anh. Anh cứ cố gắng anh làm mà làm riết nhiều khi nó bị lạc lối. Có khoảng thời gian rất là dài anh không có tập trung 100% vô thời trang. Anh làm nào là shop hoa, rồi nhà hàng, rồi anh tập hát, anh tập nhảy, anh làm tùm lum để người ta thấy anh giỏi. Lý Quý Khánh giỏi quá, người ta quên đi cái xuất thân của anh. Nhưng mà cái xuất thân nó cũng là đoán mò luôn. Tất cả những gì mọi người nói trên mạng cũng chỉ là người này kể người kia nghe người nọ nói ra như vậy. Chứ thật sự nếu mà anh như vậy thật như mọi người nói thì anh cũng không cực lắm tới ngày hôm nay như vậy. Nhưng mà không bao giờ anh chối bỏ cái chuyện là anh rất là may mắn vì gia đình anh cho anh một cái nền tảng giáo dục rất đàng hoàng. Và chính nhờ cái nền tảng giáo dục đó mà anh tự tin anh có thể ngồi trên một cái bàn ăn với bất cứ một ai mà anh không bao giờ ngần ngại chia sẻ về kiến thức. Cái đó là cái giá trị nhất. Tại vì núi nào ăn không sập, mà chỉ có kiến thức nó mới đưa em đến những cái mối quan hệ mà có thể rộng mở cái tương lai của em ra mà thôi. Nhìn hai em rực rỡ ngồi ngay đây, hai em thành công, hai em có gia đình hạnh phúc, các em có tiền tài tốt. Anh nói thiệt, tụi em phải rất đáng tự hào. Hai cái người có thể nói là bóng hồng, hai cái thân phận phụ nữ mềm yếu. Rõ ràng không? Không, em không có mềm yếu. Không, mà tụi em tự làm, tự đứng trên cái đôi chân của mình, thích cái gì mua cái đó. Anh cũng rất là giỏi. Mà tại sao anh lại quyết định làm podcast vậy? Vì từ xưa đến giờ hình ảnh anh photoshop nhiều lắm.
Thành ra rất là nhiều người ở ngoài đời nhìn anh bị một cái chứng bệnh là anh sợ người ta chê anh xấu, thành ra hình ảnh nó photoshop quá nhiều, thành ra người ta có nhiều người ra người ta nói tên họ người ta mới biết là anh, người ta không nhận ra rồi, em hiểu không? Rồi cái đó lý do phụ thì lý do chính không, lý do chính. Thành ra anh làm cái podcast này để cho người ta thấy anh trên video là người ta tin là cái mặt này với cái tên nó là một người. Còn ngoài ra thì có muốn chia sẻ gì nữa không? Có chứ, có rất nhiều thứ mình không thể nào mình truyền tải qua hình ảnh, mình truyền tải qua báo chí chữ nghĩa, mà mình phải có cái sự người ta gọi là human interaction, tức là đối kháng giữa người với người, thì lúc đó cái cảm xúc mình nó mới thật. Mà cái gì thật thì nó sẽ từ con tim nó chạm con tim, anh nghĩ vậy. Với lại mình còn trẻ thêm có mấy năm nữa mà không biết ngày mai có còn thuận lợi để mình làm nghề hay không, thì mình lưu lại cái kỷ niệm này. Không biết được cái gì xảy ra đó em, mà bây giờ mình còn những mối quan hệ với những con người có thể nói là tinh túy của đất nước. Anh rất là may mắn anh chơi với bạn anh toàn là vì sao trên trời không à, tinh hoa hội tụ đó, thì thành ra lưu lại. Bạn anh là người trên trời không hả? Vì sao trên trời, những vì sao trên trời không à, rực rỡ không? Thiệt, anh là em nghĩ đó. chắc chắn là sẽ có nhiều khán giả sẽ có một cái nhìn rất là khác biệt về Lý Quý Khánh. Tại vì từ cái buổi nói chuyện ngày hôm nay thì rõ ràng là tụi em bản thân em nha, em thấy một cái rất là khác về anh, là anh rất hài hước. Em nghĩ anh hài hả? Anh hay Rất mà. hài hước, rất dễ, nhưng mà là hài duyên nha, chứ không phải hài duyên dáng. Mà anh hài mà ổng không biết ổng hài luôn á. Có nghĩa là Tại vì anh không có cái ý định hài, nhưng có thể mà là tại rất vì là cái dễ cuộc đời thương. anh nó bị hài em. Có nghĩa là khi mà đến đây ngồi á là tâm trạng của em là ôi chắc là nó cũng sẽ rất là hơi trịnh trọng, hơi kiểu sẽ phải nói từ từ rồi suy nghĩ rất là kỹ, rồi dùng những cái đài từ nó sẽ rất là kiểu Tông trầm á. Nhưng mà nãy giờ em ngồi em rất thấy thoải mái và cảm thấy rất là Không, ý thoải nghĩa mái là do luôn. tụi mình thương nhau thiệt em. Không, thật sự tụi mình thương nhau thật. Thì em nghĩ là anh cũng sẽ có những cái sướng, những cái sung sướng khác. Nhưng mà ngày hôm nay ngồi đây thì anh cũng chia sẻ là anh cũng có những cái góc tối của mình, những cái lúc anh cũng rất là cô đơn. Và ngồi Cô đây đơn thì chứ, như những tập trước anh có nói với lại ekip của anh á, anh sợ một mình lắm, anh sợ cô đơn. Cuộc đời của anh 34 năm, tới năm nay là năm thứ 34 tuổi nha. Luôn luôn từ sáng tới tối, không nhân viên thì bạn bè, không bạn bè thì dòng họ, không dòng họ thì thể thao, không thể thao thì massage, không massage thì đi bơi, làm tùm lum tà la từ một. Không bao giờ anh ngồi yên một mình. Anh lúc nào anh về nhà là anh cũng phải trong tình trạng là rã rời, mệt mỏi và ngủ quên luôn. Anh chỉ cần nằm đó một mình, anh nhìn lên là anh nhớ ông, nhớ bà, nhớ cha, nhớ mẹ, nhớ những cái gì mình nó rất là trừu tượng, nó mang mát sợ lắm. Mà cái cảm giác nó làm cho mình mất cảm xúc. Mà anh thì anh luôn luôn duy trì cái năng lượng tích cực. Thật sự nếu người nào không thích anh thì tưởng anh thấy ghét nha, nhưng mà người nào chơi thân với anh rồi thấy anh luôn luôn xuất hiện với một cái năng lượng vui vẻ và tích cực. Thành ra lúc nào cũng có bạn. Không bao giờ em gặp anh ở ngoài đường, nếu có lỡ gặp mà anh đi một mình. Lúc nào cũng có những người bạn xung quanh anh. Nó bận rộn với công việc, nó bận rộn với con người, nó bận rộn với giải quyết những cảm xúc của anh. Anh thấy tụi em là anh ganh tị đó. Tại vì tụi em rất là cân bằng. học thôi, học cách cân bằng. Em cũng Học phải ở đâu? tự mình học, trải nghiệm và bản thân Thì là mình. mấy người ngưỡng mộ em học được ra trường sớm. Thì anh học cố hoài gắng chưa anh ra học nè. đi. Bây giờ sắp tới cũng hay học làm vợ nè, rồi học làm mẹ nè. Đâu có ai dạy mình đâu, từ mình trải nghiệm qua. Thật ra thì cái chuyện mà nãy em nghe anh nói về mẹ anh bệnh đó, năm ngoái em cũng trải qua. Em cũng anh có theo dõi. em cũng từng nghĩ là giống như là em sẽ không thể nào tiếp tục được. Em là cái mindset sống với gia đình, em bị gắn Đây, kết với gia đình anh dữ cũng lắm. vậy. Tất cả mối quan hệ, tất cả mọi duyên nợ, đến một lúc nào đó mình cũng phải học cách chào tạm biệt. Và cái người sống cuối đời cuối kiếp chung với mình thì người đầu tiên đó là bản thân của mình. Cho nên mình phải yêu bản thân của mình trước, mình phải ổn trước thì mình mới có thể tiếp tục yêu những người xung quanh. Thì đó là suy nghĩ của em. Tất nhiên nó sẽ buồn, nó sẽ đau khổ, nó là một cái trải nghiệm em không thể chia sẻ với anh bằng từ ngữ mà có Hiểu thể chứ. khiến anh chạm được. Chỉ có mình trải qua như thế nào Đúng. mình sẽ hiểu được. Anh nói thiệt nha, đây là hoàn toàn thật. Anh mất liên lạc với quê một thời gian rất là dài. Thậm chí hai anh em đơ luôn. Đâu. Không, tức là không có đủ thời gian với nhau để mình còn qua lại nữa. Còn Tú thì chưa có bao giờ mà Qua lại. đủ sâu, mà lúc nào nó cũng mình lướt qua nhiều lần lắm. Mà hôm nay thật sự nha, anh thấy rõ ràng anh có thêm hai người bạn. Không, cái này là chân thành, không cần cắt bỏ hết cũng được, không cần lên cái này. Rõ ràng có thêm hai người bạn. Hai tụi em
rất là có tình. Có rảnh không? Rảnh đi nhậu. Thôi anh rảnh Ok, lắm. em tưởng tượng em ok lắm á. Tối nay đi nhậu. Đi. Đi không? Tối nay liền không? Có chồng đợi gì ở nhà không? Mấy giờ nè? Mấy giờ? Bây giờ liền luôn đó. Ok. Thêm một người bạn. Cảm ơn. Quá là tuyệt vời. Ủa alo. Ơi hẹn thiệt Ủa, đó nhá. alo. Thiệt mà. Hẹn thiệt. Hẹn đi. Khánh rất là cảm ơn mọi người đã lắng nghe cuộc trò chuyện rất là thân tình của Khánh cùng với lại hai người em trong nghề. Và Khánh rất là hy vọng sau tập này mọi người cũng sẽ đón xem những tập tiếp theo của Khánh nhé.